Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. Alo. Dạ. Chị vừa rồi học lại 5 môn đấy, xem thử gửi tiền cho con cái nộp tiền đóng học cái. Học lại ấy, thì vẫn như kỳ trước thôi. Tức là thì tao vừa bị ngã xe là vỡ hỏng mất con laptop rồi, cho tao vay tiền đấy. So you're gonna hold me.
The biggest show in town is Huckleberry Hound. All you guys and gals. The biggest clown in town is Huckleberry Hound with all his cars. I work all night, I work all day to pay the bills I have to pay. Ain't it sad? And still there never seems to be a single penny left for me. That's too bad. Tài à, đi cho anh con không hay nhá. Tối nay đấy, 50.000 đi luôn nhá. Money, money, money must be funny in the rich man's world. Money, money, money always sunny in the rich man's world. Aha.
Alo. Cho sao tớ không có tâm lên ngay tầng 5 nhá. Tầng 5.